Một buổi sáng ở công viên Bắc Kinh bắt đầu một cách chậm rãi, dịu dàng như thể cứ để mặc thời gian trôi. Nhịp sống nhẹ nhàng ấy thật phù hợp để khởi động một ngày mới, không vội vã, mang theo hương cỏ và nắng dịu, phủ lên không gian một vẻ tươi mới đầy hứng khởi. Âm thanh hòa quyện như một bản hòa tấu ngẫu hứng, tiếng chim hót líu lo, tiếng giày khẽ chạm lên nền đất, tiếng nhạc vang lên từ một góc công viên, có du dương, có rộn ràng. Nơi đây như một thế giới sinh động chỉ dành riêng cho khối hưu trí, nơi những bài tập thể dục diễn ra đều đặn hàng ngày, nhưng lại thu hút chẳng khác gì những tiết mục trình diễn tâm huyết. Chơi thể thao với họ có lẽ không còn vì thắng thua, mà vì niềm vui được đứng dưới nắng sớm, cười với nhau và thấy mình vẫn còn khỏe. Người ta tập thể dục, nhảy múa, đánh cầu, cười nói rôm rả, từ nhịp điệu thư thái đến không khí náo nhiệt, từ những cử động nhẹ nhàng đến những tràng cười sảng khoái. Cũng có cụ già ngồi yên, mắt lim dim giữa tiếng nhạc và tiếng gió. Có thể tuổi trẻ đã đi qua, nhưng niềm vui thì không. Niềm vui nằm trên bàn mặt trước buổi sáng, hay khi nắm trong tay những quân bài 13 lá ấy. Mỗi buổi sáng là một ván đời nhỏ, một buổi sáng nhẹ nhàng, không lo âu, chỉ có thời gian, tiếng cười và một ván bài đang chờ. Có lẽ sống ở độ tuổi này, tuổi tác không còn là con số, mà là mỗi ngày đều tìm được một lý do nhỏ để dậy sớm, để hít thở sâu, để thấy mình đang sống một ngày đầy mãn nguyện và không hề nhàm chán. Những đứa trẻ cùng chơi đùa chỉ là một trò thật đơn giản, nhưng tiếng cười lại giòn tan. Chúng chia phe, đuổi bắt, rồi cãi nhau trì tróe, giận dỗi, tự ái, rồi lại làm lành, lại cười phá lên, tiếp tục cuộc chơi như chưa từng xảy ra tranh cãi. Tất cả hòa quyện lại tạo nên một bức tranh sinh động của buổi sáng sớm nơi công viên, đầy màu sắc và âm thanh, đủ sắc thái và cảm xúc. Một bản giao hưởng đời thường nhưng lại khiến người ta thấy lòng mình cũng đang khẽ rung lên theo. Người Bắc Kinh có một câu nói rất thú vị: mùa xuân ngắn như cái cổ, nghe như một câu cười tiếc nuối. Ý là mùa xuân ở đây đến rồi đi thật vội vã, chỉ đọng lại sự ngắn ngủi đến nao lòng của những ngày đẹp nhất năm. Ấy vậy mà chỉ trong vỏn vẹn vài tuần ấy lại khiến trái tim những người yêu mến nó thổn thức, nhớ thương tới cả trăm lần. Mùa xuân nơi đây rực lên trong ánh nắng nhẹ, nắng không chói chang mà trong veo và ấm áp như một bàn tay đặt nhẹ lên vai vỗ về. Mọi thứ vốn giản đơn thường ngày như được nắng tô lại bằng một lớp màu nhẹ tênh.
Một hàng cây chồi non mơn mởn, bầu trời xanh ngọt thanh mát, ánh nắng đổ xuống mái ngói cũ. Ngay cả tiếng còi xe cũng có vẻ dễ thương hơn một chút. Những điều giản dị nhưng cũng đủ khiến bước chân như chậm lại. Giữa những con phố ẩm thực với muôn vàn cái tên, và rồi như một phản xạ tự nhiên, mình lại tìm đến một món mà lần nào đến Bắc Kinh cũng phải ăn cho bằng được. Trá Giang Miên, món mì trộn tương đen trứ danh của người Bắc Kinh. Một bát mì trộn tương đúng kiểu Bắc Kinh vốn chẳng có gì cầu kỳ. Mì tươi dai, chan thêm một lớp sốt thịt băm, nấu với tương đậu mặn mà, rồi rắc thêm ít dưa chuột thái sợi, đậu giá, cà rốt sống. Tất cả chỉ cần trộn đều lên là đủ đánh thức mọi giác quan. Thơm, đậm, mặn mặn, chân thật tới từng sợi mì. Mình vẫn nhớ một người bạn Bắc Kinh của mình từng nói, món mì này ngon ở chỗ phải trộn thật đều, thật lâu thì vị mới chuẩn. Chợt nhận ra món mì trộn này giống như cách sống ở Bắc Kinh vậy. Khi đã trộn đủ, nghĩa là sống đủ, thử đủ, hiểu đủ, thì sẽ thấy nơi này có cái đặc biệt, cái đã riêng của nó. Hậu Hải, một nơi rất đặc biệt của Bắc Kinh, mang màu sắc lãng đãng, hoài niệm. Dù nơi này luôn nườm nượp người đi lại, nhưng không hiểu sao mình vẫn thấy nó giống như một khoảng lặng giữa lòng thành phố, nơi có mặt hồ phẳng lặng, những cây liễu nghiêng mình rủ bóng và những con đường ven hồ mà cứ đi hoài cũng không thấy chán. Mình cứ thế mà lang thang chậm rãi, không bản đồ, không địa điểm rõ ràng, không check-in quán xá. Chỉ men theo bờ hồ, ngắm ánh nắng rơi xuống mặt nước, lặng lẽ nhìn dòng người qua lại, viết vài dòng linh tinh vào ghi chú điện thoại, lắng nghe những âm thanh từ nhịp sống rất riêng ở nơi đây. Bước đi trong câm lặng thế này khiến mình nghĩ về chính bản thân mình của 10 năm trước. Cũng chính trên những con phố này, mình từng lang thang đi bộ hàng giờ liền trong đêm tối, một cách vô định. Thuở ấy, mình không có gì trong tay, một mình bám trụ ở nơi đây. Đã có những đêm mình thử sống như một kẻ vô gia cư, cứ thất thểu qua từng con phố, rồi ngồi lặng lẽ ở vỉa hè, vào nhà vệ sinh công cộng rửa mặt, sạc điện thoại, và rồi thiếp đi trong những cửa hàng ăn mở cửa 24 giờ. Đêm ấy mình cứ bước đi như thể mọi sự bất lực của mình đã chạm tới đáy rồi. Cho đến khi tận mắt chứng kiến cuộc sống của những con người vô gia cư thật sự. Họ ôm theo những túi đồ lỉnh kỉnh vốn là cả gia tài của họ, có giò nằm bên lề đường giữa trời gió lạnh về khuya. Khoảnh khắc ấy mình nhận ra khó khăn của mình dù có thật cũng chẳng là gì so với những mảnh đời lặng lẽ ấy. Và mình biết ơn vì vẫn còn có ngày mai để bước tiếp. Tất cả như một cuốn phim cũ được tua lại, nhưng ánh sáng thì rõ nét hơn, lòng mình thì dịu dàng hơn. Lượn quanh những con phố cũ, mình có cảm giác như đang xuyên không, về lại cái thời đầy mơ mộng, tuy hoang mang nhưng can đảm một cách ngây ngô.
Không biết có ai từng trở lại một nơi cũ và cảm giác như đang gặp lại chính mình năm xưa không? Mình thì đã gặp trên những bước chân ngày hôm đó, giữa phố phường Bắc Kinh rộn ràng và thắm đượm màu của thanh xuân. Xiên bánh quả tử, hay còn gọi là bánh kẹp Trung Quốc, hơi giống bánh xèo của Việt Nam. Người bán hàng lần lượt trắng bột, đập trứng, rải hành, phết tương, cho thêm thử bánh giòn rụm, rồi nhanh tay gấp lại thành chiếc bánh nóng hổi, thơm nức mũi. Nghe thì đơn giản, nhưng với mình, làm loại bánh này là cả một nghệ thuật về tốc độ. Kiểu như người ta có thể làm ra một bữa sáng ngon lành trong chưa đầy 2 phút, giữa làn khói và tiếng huyên náo, và mùi vị của nó khiến bạn thỏa mãn cả buổi. Nhớ những sáng Bắc Kinh lạnh cóng, nhưng một khi tay ôm cái bánh nóng giòn này thì lại thấy ấm áp cả tâm hồn. Ngồi trên một chiếc xe đạp công cộng, đạp lại đúng cái cung đường ngày xưa mình từng tự tập luyện trước những chuyến đi dài. Hồi đó mình cứ mỗi tối là đạp xe vòng vòng từ vành đai này sang vành đai khác, đủ 30 cây thì mới cho phép bản thân được về ngủ. Lúc đó chẳng có gì nhiều, chỉ có chút lì lợm tuổi đôi mươi. Không ngờ 10 năm sau mình đã thật sự quay lại, đạp lại, với nụ cười và cả một bầu trời ký ức. Thiên An Môn, khi đi qua đây mình thường ngẩng lên, hít một hơi thật sâu, như để ghi nhớ cái cảm giác đang ở Bắc Kinh thật rồi. Đạp dọc theo phố Trường An, con đường rất Bắc Kinh. Đường rộng, thẳng tắp, hai bên là những công trình hoành tráng. Giữa sự rộng lớn đó, mình chợt thấy mình nhỏ bé và bình yên đến lạ. Và cái cảm giác quen thuộc vẫn còn nằm ở đâu đó giữa lồng ngực. Công ty cũ của mình cũng nằm trên con đường này. Hồi đó, mỗi sáng đặt chân tới chân tòa nhà công ty, mình ngước lên đầy cảm thán, kiểu như mình thật sự đang sống ở thủ đô này, giữa trung tâm của mọi thứ. Vương phủ tỉnh, con phố mua sắm nhộn nhịp, nơi từng mơ mộng sau này có tiền sẽ ăn một bữa thật thỏa thích ở đây. Nhưng mỗi lần tới đây, mình chỉ có thể chui vào thư viện này, đứng ngắm nghía hàng giờ liền. Một buổi sáng khác, mình tới khu tổ hợp nghệ thuật Chijoba, một trong những nơi mình luôn muốn quay lại mỗi lần ghé Bắc Kinh. Đây vốn là một khu tổ hợp nhà máy cũ, thời bao cấp, giờ đã khoác lên mình một diện mạo hoàn toàn khác, nghệ thuật, sáng tạo và tự do. Người ta giữ lại những bức tường xi măng xám, những ống khói cũ, những chi tiết công nghiệp gần như nguyên bản, rồi tô màu bằng các tác phẩm nghệ thuật đường phố, những triển lãm đương đại, những quán cà phê nhỏ xinh và cả những studio bé tí tẹo nằm lặng lẽ trong góc tường loang lổ. Cảm giác ở khu tổ hợp này rất khác với phần còn lại của Bắc Kinh. Nó không ồn ào, không trang nghiêm, không cổ kính. Thay vào đó là một kiểu tự do kỳ lạ. Mình ôm một cốc cà phê, ngồi lại ở một góc nhỏ, nhìn người qua lại, cứ thế nhâm nhi những thứ xung quanh. Ở đây ai cũng có vẻ đang mang theo một câu chuyện chưa kể. Họ những con người làm điều họ thích và thích thứ họ làm. Chỉ cần ngồi yên như vậy, khẽ mỉm cười cảm nhận, như để giữ lại một khoảng không cho sự mơ mộng, cho cả những điều chưa kịp thành hình.
Sau mấy ngày rong ruổi như một kẻ lang thang nhặt nhạnh kỷ niệm trong câm lặng, nhìn người già trẻ nhỏ trong công viên, cảm nhận cuộc sống của người bản địa trong những con ngõ nhỏ, mình nhận ra dù có đi đâu thì Bắc Kinh vẫn luôn lưu giữ một phần con người mình, không phải bằng những điều lớn lao mà bằng chính những ký ức rất đời thường. Và dù Bắc Kinh ở phiên bản nào, khi mình còn đi học ở đây hay chuyến thăm từ 6 năm trước hay lần hồi kinh ngắn ngủi này, đều là một Bắc Kinh gây thương nhớ và có thể được coi là một trong những quê hương của mình. Đến lúc rời đi vẫn còn nhiều điều vương vấn, như thể nhiều điều chưa nói hết. Tạm biệt Bắc Kinh, cảm ơn vì đã dịu dàng đón mình quay trở lại. Hẹn lần tới mình sẽ ghé lâu hơn.